Vào một ngày đẹp trời, mình ngồi ở mái nhà và lướt Google Maps xem những ngôi nhà nghỉ, và mình phát hiện một ngôi nhà nghỉ có số 1 sao khá là nhiều. Ngôi nhà nghỉ này ở Tân An. Một phần vì tò mò và một phần vì muốn trải nghiệm xem thực tế như thế nào, mình quyết định đến đây. Trước hết thì mình sẽ đọc một số cái bình luận đánh giá cho anh em nghe sơ sơ thử. Phòng nhỏ xíu, cũ, toilet dơ, mền mỏng như lá lúa. Thật sự thì nhà nghỉ mà mền mỏng như lá lúa thì làm sao mà chịu nổi. Máy lạnh mà âm 19 độ mà đắp cái mền mỏng như vậy. Tiếp tục còn nữa nha anh em. Đang sửa chữa ồn ào, vẫn cho khách thuê. Giá cao, phòng 2 giường nhỏ như lỗ mũi, 500.000. Wow, 500.000. Theo mình nghĩ 500.000 này chắc có thể là ở qua đêm á. Đi qua đêm nên ghé lại. Giá thì 200.000 một phòng. Phòng thì cũ, máy lạnh quạt từ thời nhà Tống, kêu rất to, nên cân nhắc trước khi ghé. Từ vật chất đến con người không diễn tả nổi. Thật sự từ vật chất đến con người không diễn tả nổi. Thì mình cảm nhận cái mức độ nó thật kinh khủng như lắm đó anh em ơi. Đó chính là những bình luận gần nhất thôi. Và có những cái và mình thấy có những cái bình luận ở phía dưới, nhưng mà đã cách nay rất là lâu rồi. 3 năm thì cũng là cơ sở vật chất kém này nọ thôi. 3 năm thì mình sẽ chú trọng vào những cái bình luận gần đây thôi. Còn những cái bình luận mà nó đã quá xa rồi thì mình có thể mình tạm thời mình bỏ qua. Chào mừng tất cả anh em nha. Lâu lắm rồi thì mình mới làm vlog trở lại anh em ơi. Thì cũng tâm sự mỏng với lại anh em một tí luôn nha. Thì cái kênh của mình thì trước giờ mình làm nói chung thì nó tứ lư xua hết trơn anh em ơi. Nhưng mà cái giống gì mình cũng làm trên đó hết trơn. Tâm linh, nhà hoang, rồi ba cái câu chuyện nhân độc AI đâu đó mình làm từ lưa học me luôn. Đó thì nhưng mà nó không có thành công anh em ơi. Thì bây giờ thì ngày hôm nay thì mình hãy sinh ra một ý định là mình sẽ đi review hoặc là đi thử thách những cái mà khách sạn 5 sao hoặc là 1 sao nào đó. 5 sao không phải là khách sạn mà hạng 5 sao nha, có nghĩa là ví dụ như người ta đánh giá 5 sao nhiều hoặc là người ta đánh giá 1 sao nhiều thì mình sẽ đi tới những khách sạn đó thử, mình trải nghiệm thử xem nó như thế nào. Đây, hiện tại bây giờ mình đang ở trong một cái khách sạn. Không, cái này là cái nhà nghỉ với khách sạn nha. Bữa nay mình quên em cái mic theo thì cái âm thanh không biết nó có rõ không, nhưng mà chắc chắn nó sẽ rõ rồi tại vì đang ở trong phòng mà. Quên đó, nói nhỏ nhỏ thôi, tại cái này mình đi mình cũng nói xấu người ta cho nên nãy giờ quên nói lớn. Cái nhà nghỉ này thì mình đi ở trên cái địa bàn của Long An á anh em. Thì nãy giờ mình cũng đắn đo, mình vô phòng nãy giờ rồi thì như anh em thấy nãy mình có mở cửa mình vô đó, nhưng mà đắn đo suy nghĩ là không biết là mình có nên tiết lộ cái tên ở đây hay là không. Đấy, thì thôi để mình đi vòng vòng mình xem xét xung quanh cái đi. Thì cái phòng này á, nó là một cái phòng máy lạnh anh em mình. Đấy, phòng máy lạnh nha. Nhưng mà giá ở tại cái này là trung tâm của thành phố Long An cũ. Thành phố Long An cũ hiện nay là Tây Ninh á. Nhưng mà giá là 120. Và phòng thì mình thấy nó khá là cũ nha. Mình đi khám phá từ từ nha. Hay nè, cái này là cái đồ điều khiển máy lạnh nè. Nãy giờ thì người ta đưa mình 32 độ mình cũng chưa chỉnh gì hết, vẫn giữ nguyên vậy luôn. Đó, giá là 120 giờ đầu nha. Còn giờ sau là nãy người ta nói bao nhiêu đó mình quên mất tiêu rồi. Đây nếu có ghi không hút thuốc rồi nữa nè. Không hút thuốc
nhưng mà lại có cái đồ gạt tàn thuốc nha. Hiểu không nổi thiệt chứ. Ơi mình xin phép mình che số điện thoại lại nha, che số điện thoại lại, tại vì mình đang phân vân là không biết có nên tiết lộ cái tên của cái nhà nghỉ ở đây là không, để mấy anh em lỡ mà đi vô đây thì cũng hơi kỳ. Mình cũng mang tiếng mình trải nghiệm đánh giá mà như vậy thì chỗ này mình thấy đánh giá là 1 sao nó cũng hơi nhiều nhiều đó, quyết định mình đi thử. Đây cái bàn chải đánh răng này nè, thì có 3 bàn chải đánh răng, 3 cái, một cái gì đây, này sữa tắm nè, 2 dầu gội nè, kèm thêm lược là tất cả có nước hết. Này là chắc người ta mới vừa vệ sinh rồi đó, nước nhiễu, rồi có thùng rác luôn ha. Nhưng mà phòng thì mình thấy nó khá là cũ, thì với cái giá mà 120 này thì mình cảm thấy nó ấy một tí rồi đó nha. Thật sự thì ở Bến Tre quê mình á, thì có một cái nhà nghỉ vừa mới ra luôn, có bồn tắm luôn, nó bự hơn cái này nhiều. Tí xíu mình mở cái góc rộng lên cho anh em xem, cái phòng nhỏ xíu rồi, không có bự đó, mà cái giá của người ta chỉ có 100.000 giờ đồng à, giá này 120 mất hơn 20. Rồi anh em thấy nha, tường dơ nè, máy lạnh thì mình không biết hoạt động như thế nào, từ từ một tí xíu nữa thì mình sẽ khám phá tới cái đó. Rồi bên đây có thêm một cái tivi nữa, nhưng mà người ta không có đưa cho mình cái robot tivi đó, này coi như là đồ kiển, đồ trang trí luôn đi, vậy thôi. Chỗ này có cái móc phơi đồ, có cái móc treo đồ mà nãy mình quên, mình không có thấy. Nhà mình để mình treo lên cho nó đúng công năng của nó đó. Nãy tính vô feedback là không có cái chỗ để treo quần áo rồi. Rồi ok, tiếp theo là cái nhà vệ sinh ha, nhà vệ sinh. Rồi vô tới nhà vệ sinh anh em ơi. Ở đây thì mình thấy nó có một cái chữ giữ gìn vệ sinh chung ha. Cái kiểu cửa này thì cũng là cái kiểu cửa cũ nè. Nói chung thì mình thấy tất cả mọi thứ ở đây nó đều cũ hết trơn à, không có cái gì mà mình thấy nó mới hết trơn nè. Nhưng mà cái mùi thuốc nha, mình thấy cái mùi thuốc quá trời mùi thuốc luôn, mùi thuốc nồng nặc. Cái này cũng là một cái sự chấp vá đâu nè đó, cửa nè. Thật sự là có cái đồ phơi đồ ở đây nãy mình không thấy, có vòi tắm nữa nè nha, vòi hoa sen. Cái này cũng từ đời của Lý của Lai nào quá thì cũ. Được cái nhà vệ sinh này cũng khá sạch sẽ. Phòng này thì mới vừa dọn thôi, nước còn nè, còn nước phía dưới sàn nó ok, vòng đầu được hoạt động ngon lành. Nhưng mà nói chung là nó nhỏ, không có bự, nhỏ xíu à đó, có cái bồn cầu cái là hết rồi. Đây thì lúc nãy mình chơi hơi bị ngu, mình xả cái dòng nước nó bắn ra. Đúng thiệt chứ, để nó xuống vậy cho nó an toàn. Nãy chơi ngu á. Bên đây là dòi bên đây nè, bên đây có thể là dòi nước nóng nè, hồi nãy mình xả bên đây là cái dòi nước lạnh đó. Để mình thử xem nó có nóng không. Chưa nóng nha anh em. Có nóng nha, từ từ khoan. Hơi ấm, hơi ấm một tí. Chắc có thể là nó nóng chậm, nó nóng từ từ. Mình thấy nó chỉ mới hơi dịu thôi à, không nóng cho lắm, nhưng mà nó nói chung là nó cũng có vậy đi, tạm. Qua tới đây là cái giường nha anh em. Đây nè cái giường ha. Thời cái khăn nè, thiệt quế tèo thiệt chứ. Đây, một cái khăn, 2 cái khăn. Ở đây cái mền nè, 1 cái mền. Cũng không ráng cho được ta thêm 2 cái mền nữa chứ. Có 2 cái gối nhưng mà chỉ có 1 cái mền mà thôi. Rầu thiệt luôn chứ. Giá 120 cành đó. Này niệm này chắc cũng từ hồi đời nào rồi nè. Nói chung là mình thấy là nó cũng cũ lắm mày nè, màu mè hoa lá hẹ quá trời quá đất luôn vậy đó. Mà 2 cái khăn nhỏ xíu không đủ quấn người mình nữa, thiệt rầu hết phương. Này cái tủ này nha anh em, để coi cái tủ này mở được không. Thì cũng với tèo thì cái tủ có mở được đâu.
Cái tủ này y chang như cái giường này, y chang như nó giường nhà mình vậy đó, không khác nào giường nhà mình luôn, y chang luôn. Đây, bên đây có được ghế này, ghế sắt nè ha. Nói chung là đồ cũ quá trời luôn, nên như có dấu chân ai đứng lên nữa gì nè, quá trời dơ luôn thiệt. Bên đây nè, dơ quá chừng, nhưng mà hên có cái đèn nó hoạt động được, chứ gặp cái đèn nó tắt tối thui luôn, biết sao luôn đó. Hai cái tủ ha, tủ nè. Và có một điều không biết nãy giờ anh em có để ý là không có cái tủ lạnh, không có cái tủ lạnh anh em ơi. Đúng là 1 sao là phải rồi đó. Rồi mình sẽ kiểm tra một ít, mình sẽ kiểm tra một tí xíu ở phía dưới sàn. Phía dưới sàn thì vẫn còn có tóc nha, ít thôi, 1 cọng à, 1-2 cọng rất là nhỏ, không có nhiều. Trời đất ơi, phòng 2 người nhưng mà chỉ có 1 đôi dép thôi. Thường là nhà nghỉ là 2 người, hết dép này là dép của mình mới mang vào, hiện giờ mình đi chân không nữa đó, 1 đôi. Rồi ai mang ai nhịn thiệt chứ, quá trời quái luôn. Anh em nào mà dẫn người yêu đi vô đây thì nên cân nhắc và suy nghĩ lại nha. Thì anh em này thì cũng nói chung là tương đối khá là im á, anh em mình nhúng thoải mái, không vấn đề gì hết. Nói chung mình nhúng thoải mái đó, thì nó cũng có hơi kêu có két cột kẹt tí nha. Đó, nói chung cũng hơi hồn tí, không có được cách âm xịn anh em ơi. Ok, quạt còn xài được. Còn về cái máy lạnh, thử xem sao. 31, 30, 28, 27, 26, 25. Nói chung là bấm được đấy. Máy này thì mình nghĩ cũng tạm ổn, không đến nỗi gì. Tại vì mình thấy hơi lạnh cũng vẫn có, nhưng mà có thể là rồi thôi vậy đi. Trời ơi, lúc nãy mình không có để ý, bây giờ mình sử dụng cái cam góc rộng thì mình mới để ý phía trên tường nè, quá trời kinh khủng luôn. Từ nãy giờ mà cái mùi thuốc lá nó vẫn còn nồng nặc đó nha, thì chịu không nổi mùi thuốc lá này luôn. Ổ điện thì vẫn hoạt động bình thường nha. Đây, mình nên soi pin mà nó chớp nè, tưởng nó ổ điện mà không hoạt động được thì thôi thua luôn nha. Mình đã về đến nhà rồi anh em ơi, vẫn là cái góc mái nhà này thôi. Một ngày đi trải nghiệm khá bất ổn anh em ơi. Thì đúng thật sự là như tất cả mọi người đều đánh giá thôi, mọi người đánh giá 1 sao thì mình thấy là đã quá đúng rồi, không có gì sai, không có gì bàn cãi ở đây hết trơn. Được cái ngày hôm nay mình đi thì vô trong đó là vừa vô khoảng tầm 30 phút thì trời mưa. Nó được cái là mình vô đó mình giống như là mình đi trú mưa vậy thôi, chứ không thì mình ở ngoài đường mình mắc mưa. Và khi mà về đây xem video lại thì mình mới phát hiện là không có cái cốc đựng nước để mà mình đánh răng, hoàn toàn không thấy. Cái lúc mà mình ở trong nhà nghỉ thì mình không để ý, nhưng mà về mình xem lại thì mình phát hiện hoàn toàn không có. Ủa người ta xúc miệng bằng cái gì? Theo như mình đánh giá các cái tiêu chí về đầu tiên là về giá tiền, mặt bằng chung, thì mình đang nói đến vấn đề mà ở theo giờ. Tại vì mình không có ở qua đêm, mình cũng không có hỏi cho nên không có biết. Mình độ khoảng tầm 300 cho đến cho tới hơn 500 một tí đó, dao động cỡ đó đó, mình chỉ nhắm chừng vậy thôi. Còn lúc nãy mà mình ở theo giờ là 120 một giờ, và mình ở hơn 1 giờ thì họ cộng cho mình thêm là 30.000. Tổng cộng của mình ở khoảng gần 2 tiếng, đó chính là 150 cành. So với mặt bằng chung là quá mắc. Mình có đi một số cái nhà nghỉ cũng cỡ như vậy thôi mà họ chỉ có khoảng tầm 80.000 thôi đối với phòng máy lạnh. Phòng máy lạnh 80, 90 thôi. Còn nếu mà cao lắm là 100.000 thôi, chứ không có đến nỗi mà 120.000 như vậy. Đó chính là về cái mặt giá cả. Xong tiếp theo đó chính là cái mặt mà không gian thoáng mát, là phòng ốc có rộng hay không thì nó không có rộng các bạn ơi.
nó khá là nhỏ. Có một số phòng nó còn nhỏ hơn nữa, thì cái phòng đó thì mình cảm giác nó là nhỏ ở mức tầm trung thôi, nó không phải là cái phòng nhỏ nhất. Có những cái phòng nó nhỏ còn hơn vậy nữa. Phòng đó thì tương đối ổn, hai người cũng khá là rộng, ổn. Còn về cái mặt mà vệ sinh thì mình thấy là sàn là tương đối sạch sẽ, nói chung là sạch. Tóc không có, nhưng mà phía trên tường là quá dơ và hôi mùi thuốc lá. Phải nói cái mùi thuốc lá hôi kinh khủng, chịu không nổi luôn. Vậy mà dám dán dòng chữ là no smoking, không hút thuốc lá, giữ gìn vệ sinh chung. 120.000 thật sự không đáng giá đi bỏ ra. Và trong lúc trải nghiệm thì mình đã có cân nhắc không biết có nên là tiết lộ cái nhà nghỉ ở đó hay không. Tại vì mình sợ là giống như là mình đi làm như vậy thì mình phá cái chén cơm của người ta như vậy đấy. Cũng đắn đo lắm, nhưng mà thôi thì mình sẽ xin phép không có nói tên. Nhưng mà cái địa điểm là nằm ở thành phố Tân An cũ, hiện nay là Tây Ninh, thành phố Tân An, và nằm ở trên cái đường Nguyễn Thị Nhỏ. Thì anh em mình nếu mà mình có thuê nhà nghỉ trên cái đường đó, thì mình hãy kiểm tra kỹ những cái bài đánh giá nào mà người ta chê nhiều á trên cái đường đó thì mấy anh em tốt nhất đừng nên vô. Rồi vậy nha anh em. Nếu mà mình biết cái chỗ đó mà nó giá nó mắc mà cái dịch vụ nó không ổn, mà mình không lên tiếng, mình để cho anh em phía sau mình đi, mình để cho những anh em khác mà lỡ mà họ vô tình họ vào thì cũng kỳ, mình cũng áy náy lương tâm đấy, cũng cắn rứt lương tâm. Cho nên thôi thì mình tiết lộ sơ sơ vậy nha anh em mình. Ở thành phố Tân An và nằm ở trên cái đường Nguyễn Thị Nhỏ. Anh em mình vừa chạy vào là sẽ thấy hai cái nhà nghỉ, và cái nhà nghỉ nằm ở trong, còn cái nhà nghỉ ở ngoài thì mình không có đi, mình không có biết. Cái nhà nghỉ ở trong là mình vừa trải nghiệm cho anh em xem đó nha. Còn anh em nào mà mình có thể mình trải nghiệm những cái phòng khác thử xem sao, thì em trải nghiệm cái phòng 102 đó, ở theo giờ đó, giá 120 thì nó như vậy đó. Không biết những cái phòng ví dụ như mình ở theo ngày hay là như thế nào đấy thì nó sẽ những cái phòng cao cấp hơn đó, nó như thế nào. Giờ thì em xin tạm dừng video đây luôn nha anh em mình ơi. Ở Bến Tre thì em vô tình có đi một cái nhà nghỉ giá chỉ có 100 cành thôi, trong thành phố Bến Tre, có phòng tắm luôn, nhà nghỉ mới toanh hoàn toàn luôn. Anh em mình đăng ký kênh share ủng hộ em làm cái chuỗi series về những cái trải nghiệm thực tế đấy. Em sẽ lên cái video ở cái nhà nghỉ Bến Tre đúng 100.000, rất là rẻ, có tủ lạnh luôn. Còn cái nhà nghỉ mà em vừa trải nghiệm nó không có tủ lạnh. Rồi vậy nha, chào anh em mình và hẹn gặp lại anh em mình vào những video sau.